Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày căng thẳng này khiến tôi vừa mệt mỏi về thể xác lẫn tinh thần. Rất nhanh, tôi đã ngủ thiếp đi. Mơ màng, tôi không biết đã ngủ bao lâu. Khi tỉnh dậy, tôi cảm thấy lạnh cóng. Tôi mở điện thoại, đã là 4 giờ chiều. Nhiệt độ ở khu vực tôi đang sống đã xuống đến âm 39 độ. Tôi vô tình chạm vào lò sưởi bên cạnh lều. Lò sưởi chỉ còn ấm so với nhiệt độ khi tôi quay lại vào tối qua. Rõ ràng có dấu hiệu thiếu hơi ấm. Tôi lại nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời vẫn u ám. Ngoài trời, gió rít mạnh và đập vào cửa sổ. Trên đường phố không có bóng người. Chỉ có thể thấy một màn tuyết trắng. Gió càng lúc càng mạnh. Bất ngờ, có tiếng gõ cửa mạnh mẽ. Tôi giật mình, trong lòng cảm thấy lo lắng. Chỗ tôi ở chỉ là một căn phòng nhỏ gồm một phòng khách và một phòng ngủ. Nên tôi chưa bao giờ mời bạn bè đến. Một người lạ, tại sao lại đến gõ cửa tôi trong cái thời tiết này? Tôi thường xuyên đọc tiểu thuyết về Ngày Tận Thế và Zombie. Nên tôi hiểu rằng trong những điều kiện cực đoan, sự tha hóa của con người còn đáng sợ hơn cả thảm họa. Tiếng gõ cửa đột ngột khiến tôi cảm thấy lo sợ hơn bình thường. Tôi định giả vờ như không có ai ở nhà. Nhưng người ngoài cửa thấy tôi không mở cửa, càng gõ mạnh hơn. Có vẻ như họ chắc chắn rằng có người ở trong căn phòng này. Tôi ra gần cửa. Lo sợ âm thanh sẽ thu hút thêm người. Điều đó có thể khiến mọi thứ đi theo chiều hướng khó kiểm soát. Tôi gầm lên. Ai đó, đừng có làm loạn. Tôi không nghe thấy giọng của một người đàn ông trung niên. Người ngoài cửa là một giọng của một bà cô. Bà ta còn ngang ngược hơn tôi. Cô gái, sao cô gõ cửa mà không mở cho tôi vào? Tôi định trả lời lại thật mạnh. Nhưng bà ta đã ngắt lời tôi. Cộng đồng đang tổ chức công việc dọn tuyết. Những tình nguyện viên tham gia sẽ nhận một thùng dầu đậu và một hộp. Còn trứng, cô có muốn đăng ký không? Trong cái thời tiết này, tôi chẳng muốn làm gì cả. Tôi lạnh lùng đáp. Tôi không tham gia, cô đi tìm người khác đi. Không tham gia thì thôi, sao không trả lời sớm hơn? Sao không mở cửa sớm hơn? Lãng phí thời gian của tôi. Bà cô vừa mắng vừa rời đi. Sau khi bà cô đi, tôi đơn giản nấu chút mì gói để lót dạ. Tôi mở điện thoại nhìn một chút. Nhiệt độ đã là âm 39,8 độ. Dự đoán tối nay sẽ hạ xuống âm 40 độ. Có nên ra ngoài không? Thực ra nhà tôi cách siêu thị lớn không xa. Đi bộ chỉ mất 5 phút là đến. Nhưng lượng đồ dự trữ hiện tại của tôi hoàn toàn đủ sống trong 3 tháng. Vậy có cần thiết phải ra ngoài không? Theo những tiểu thuyết tôi thường đọc, bây giờ tôi nên tắm nước nóng, ôm túi sưởi và lặng lẽ chờ ngày tận thế đến. Nhưng đây không phải là câu chuyện tái sinh 6 rượu. Tôi không thể chỉ ở trong phòng mà không làm gì cả, chờ người khác đến cứu mình. Mọi chuyện đã diễn ra đến mức này. Nhiều người đã rơi vào tình huống nguy hiểm. Tất cả nguồn cung sẽ bị tranh giành điên cuồng. Đó cũng là điều tôi lo sợ. Trong tình trạng bất an, không ai có thể đảm bảo họ sẽ làm gì. Dù nghĩ đến đây, tôi vẫn quyết định ra ngoài thêm một lần. Muốn vượt qua mùa đông lạnh giá an toàn, phải có đủ nguồn cung để duy trì. Tôi là một cô gái. Nếu gặp tình huống bất ngờ tôi phải làm sao? Tôi nhìn con dao làm bếp trên bàn. Ngày tận thế băng giá đột nhiên giáng xuống đêm giao thừa. Ngày 28 tháng 1 năm 2025, trời bất ngờ đổ tuyết lớn. Nhiệt độ giảm đột ngột 40 độ. Tuyết lớn chặn đường. Máy bay, tàu hỏa, xe hơi đều ngừng hoạt động. Không thể về quê ăn Tết. Tôi buộc phải ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Nhưng không ngờ, bão tuyết còn dữ dội hơn buổi chiều. Bông tuyết cứng như mảnh kính. Cùng gió đập thẳng vào mặt tôi. Giờ đây tôi mới hiểu, âm 40 độ thực sự là như thế nào. Đó không chỉ đơn thuần là lạnh. Ban đầu, tôi men theo bức tường đi, không nhận ra trên mái nhà có rất nhiều khối băng. Một cơn gió thổi qua, vài mảng băng rơi xuống. Suýt chút nữa thì rơi trúng người tôi. Làm tôi hoảng sợ, vội vàng tránh sang một bên. Đến siêu thị, kệ hàng đã bị người ta quét sạch. Điều này tôi đã lường trước. Đợt giảm nhiệt lần này ảnh hưởng quá lớn. Ban đầu, nhiều người có thể còn chưa kịp phản ứng. Nhưng khi chính quyền xác nhận qua livestream,
Sự giảm nhiệt toàn cầu đã được xác nhận. Mọi chuyện đã thay đổi. Không còn cách nào khác, tôi chỉ có thể lấy những thứ mà người khác không cần. Chuẩn bị về nhà. Con đường về khó khăn hơn lúc đến. Gió lạnh rít lên từng hồi, tàn phá mọi thứ trong thành phố. Làn da tiếp xúc với không khí như bị cắt bằng dao. Mỗi lần đau đớn không thể chịu nổi. Lúc này tôi không thể phản ứng gì. Chỉ có thể lặng lẽ bước đi. Không biết đã đi bao lâu. Cuối cùng tôi cũng về đến nhà. Cả người tôi cảm thấy kiệt sức. Uống một chút nước nóng rồi lên giường ngủ một lát. Ai ngờ tôi ngủ say suốt 10 tiếng đồng hồ. Mở điện thoại lên, tôi phát hiện đã là sáng ngày mùng 1 Tết. Nhiệt độ đã giảm xuống âm 52 độ. Đây là mức thấp nhất trong lịch sử khu vực. Tôi lại sờ vào bộ tản nhiệt. Một mảng lạnh toát. Hệ thống sưởi không còn tác dụng nữa. Tôi vội làm một bát mì gói. Cả nước lẫn mì tôi ăn sạch sẽ. Bụng tôi cảm thấy đỡ hơn một chút. Lấy điện thoại ra, tôi nhận ra tín hiệu chập chờn. Tôi bắt đầu lo lắng. Cảm giác như đột ngột cắt đứt liên lạc với thế giới. Thực sự không dễ chịu, may mà điện vẫn còn. Chỉ là không biết nó sẽ duy trì được bao lâu. Nhìn vào điện thoại, tôi ngẩn người. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Là người đàn ông, người lần trước bảo tôi đi dọn tuyết. Sau này mỗi ngày đều phải kiểm tra nhiệt độ cơ thể của mọi người và tình trạng vật tư trong nhà. Nếu có gì cần thiết, bạn cũng có thể nói. Nói về vật tư làm tôi cảm thấy lo lắng trong lòng. Có bao nhiêu người sống trong nhà này? Tôi trả lời qua loa một cái tên. Chỉ có mình tôi thôi. Chỉ có mình bạn à? Bạn từ nơi khác đến sao? Tôi ngay lập tức cảm thấy hối hận vì đã nói chỉ có một mình. Nhà bạn còn bao nhiêu vật tư sinh hoạt? Tôi không nói thêm gì nữa. Trong tình cảnh thảm họa cực đoan như thế này, liệu nhân tính có thể chịu đựng được thử thách? Tôi không dám mạo hiểm với nhân tính. Tôi còn một ít mì gói và vài nguyên liệu đơn giản. Chỉ đủ dùng được 3-5 ngày. Được rồi, tôi biết rồi. Trời lạnh không sao đâu. Cô gái à, ít ra ngoài nhé. Có chuyện gì thì xuống dưới tầng 302 tìm tôi. Anh ta đóng cửa rồi, tôi giả vờ quay về phòng ngủ. Đi vài bước trong phòng, sau đó lén nhìn qua lỗ mắt mèo. Một gương mặt lớn đột nhiên xuất hiện ngay trước mặt tôi. Tôi giật mình, suýt chút nữa thì ngã xuống. Hoảng sợ, tôi vội vàng bịt miệng lại, không dám phát ra bất kỳ âm thanh nào. Nhìn kỹ mới thấy là người quản lý tầng trước đây, anh ta vẫn đứng trước cửa nhà tôi chưa đi. Cả người tôi cứng đờ. Đứng khoảng 1 phút. Cuối cùng anh ta quay đầu đi gõ cửa nhà bên cạnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm một chút. Nhưng tôi biết phải luôn cảnh giác. Nói thật, với tôi, một người làm công ăn lương đi làm từ sáng tới tối, tôi thực sự không biết ai sống bên cạnh mình. Giờ tôi cảm thấy rất bất an. Tôi cần phải chuẩn bị một chút. Thật ra nhà tôi chẳng có gì cả. Chỉ có thể lấy dao thái, bình chữa cháy, ớt bột những thứ này đặt trên cái giá dày, để sau này cần thiết có thể tiện tay lấy dùng. Dọn dẹp xong, lòng tôi vẫn còn lo lắng. Tôi chỉ là người bình thường, khi gặp chuyện vẫn sẽ sợ hãi. Suy nghĩ một lúc, tôi lại đẩy tủ quần áo vào phòng khách. Lúc này tôi mới cảm thấy an tâm hơn chút. Mấy ngày tiếp theo không có bất kỳ sự cố nào xảy ra. Chỉ có người nhà là lo lắng cho tôi. Họ đã gọi mấy lần. Chưa kịp thở phào nhẹ nhõm, chuyện gì phải đến cuối cùng cũng đã đến. Vào tối ngày mùng 6 Tết, ngày mà đáng lẽ gia đình phải đoàn tụ, khu nhà của chúng tôi đã mất điện. Vừa mất điện, tôi cảm nhận rõ ràng là nhiệt độ xung quanh giảm mạnh. Tôi ôm ấm cặp vào người, cuộn mình trong túi ngủ. Trước nỗi đói rét tuyệt đối, chức năng của ấm cặp cũng không còn hiệu quả nhiều nữa. Cả căn phòng này như một chiếc tủ lạnh. Lúc này có tiếng gõ cửa rất mạnh từ ngoài. Thời tiết quá lạnh. Tôi không muốn cử động chút nào, nên tôi không để ý. Một lúc sau, tiếng gõ cửa còn to hơn trước lại vang lên. Lần này không phải cửa nhà tôi. Có thể là cửa nhà đối diện. Nhưng tiếng gõ này có gì đó không ổn. Nghe giống như là dùng vật nặng đập cửa. Một lúc tôi bắt đầu suy nghĩ linh tinh. Tâm trạng tôi bắt đầu trở nên cực kỳ bất an. Âm thanh không ngừng. Tôi cố gắng kìm nén nỗi sợ trong lòng.
ra đến cửa muốn xem chuyện gì đang xảy ra. Tôi nhìn qua mắt mèo, lo lắng rằng tiếng ồn sẽ thu hút thêm nhiều người, khiến sự việc phát triển theo hướng ngoài tầm kiểm soát. Tôi gầm lên giận dữ. Ai mà ngờ được điều này? Là giọng của người đàn ông trung niên xuất hiện. Bên ngoài truyền đến một giọng của dì. Cô ấy còn thô lỗ hơn tôi. Con gái này, sao cô gõ cửa mãi mà không mở? Tôi vừa định trả lời lại một cách gay gắt hơn, thì bị cô ấy làm tôi nghẹn lời. Cộng đồng đang tổ chức công việc tình nguyện. Những người tham gia có thể nhận một xô dầu đậu nành và một hộp. Còn về trứng, cô có đăng ký không? Thời tiết này, tôi chẳng muốn làm gì cả. Tôi trả lời lạnh lùng. Tôi không tham gia, cô đi tìm người khác đi. Không tham gia thì thôi. Sao không trả lời sớm hơn? Lãng phí thời gian của tôi. Dì mắng mỏ rồi bỏ đi. Sau khi dì đi rồi, tôi nấu nhanh một bát mì ăn liền và pha máy nước. Mở điện thoại nhìn một chút. Nhiệt độ đã là trừ 39,8 độ. Có lẽ tối nay sẽ giảm xuống dưới trừ 40 độ. Có nên ra ngoài một chuyến không? Nhà tôi thực ra không xa siêu thị lớn lắm. Không được, chỉ 5 phút là đến. Chỉ là hiện tại vật phẩm của tôi hoàn toàn đủ để sống sót trong 3 tháng. Liệu có cần thiết phải ra ngoài không? Theo những gì tôi thường thấy trong tiểu thuyết, bây giờ tôi nên đi tắm nước nóng, ôm túi nước ấm và bình thản đợi ngày tận thế. Nhưng tôi không ở trong một câu chuyện tái sinh. Tôi không làm được. Chỉ có thể ở trong căn phòng này, không làm gì cả, đợi người khác đến cứu tôi. Chuyện đã phát triển đến mức này. Nhiều người đã nhận thức được sự nguy hiểm. Tất cả các vật phẩm sẽ bị tranh giành điên cuồng. Đây cũng là điều tôi lo sợ. Khi con người không có cảm giác an toàn, ai mà biết được họ sẽ làm gì. Mặc dù nghĩ đến đây, tôi vẫn quyết định sẽ ra ngoài một lần nữa. Để có thể an toàn vượt qua sự thờ ơ này, tôi phải có đủ vật phẩm để duy trì. Là một cô gái, nếu gặp phải tình huống khẩn cấp, tôi sẽ phải làm sao? Tôi nhìn lướt qua con dao trên bàn. Cơn đại hàn tận thế lại đột ngột đến vào đêm giao thừa. Ngày 28 tháng 1 năm 2025, bầu trời đột nhiên tuyết rơi dày đặc. Nhiệt độ giảm xuống 40 độ. Tuyết làm tắc đường. Máy bay, tàu hỏa, ông tô đều ngừng hoạt động. Không thể về nhà, tôi bị buộc phải ra ngoài tìm kiếm vật phẩm. Nhưng không ngờ, bão tuyết còn mạnh mẽ hơn cả buổi chiều. Những bông tuyết cứng như sợi thủy tinh. Chúng vỗ vào mặt tôi cùng với gió. Giờ tôi mới hiểu, trừ 40 độ là gì. Không chỉ là lạnh đơn thuần. Lúc đầu tôi đi sát vào tường, không để ý đến những cục băng trên mái nhà. Một cơn gió thổi qua, có cái rơi xuống. Suýt nữa thì chúng tôi. Sợ hãi, tôi vội vã tránh sang một bên. Tới siêu thị, kệ hàng đã trống rỗng từ lâu. Điều này tôi đã đoán trước được. Lần này, sự giảm nhiệt ảnh hưởng quá rộng. Lúc đầu, nhiều người có thể còn chưa kịp phản ứng. Nhưng khi chính quyền công bố qua Lipsitterim, nhiệt độ toàn cầu giảm đã được xác nhận. Thế là tình hình đã thay đổi. Không còn cách nào, tôi chỉ có thể lấy mấy món đồ người khác không cần, rồi chuẩn bị về nhà. Con đường về khó đi hơn cả lúc ra. Gió lạnh gào thét, hoành hành phá hủy mọi thứ trong thành phố. Da thịt lộ ra ngoài như bị cắt từng nhát dao. Cơn đau thật khó chịu. Lúc này tôi không thể phản ứng gì, chỉ biết im lặng tiếp tục bước. Không biết đi bao lâu, cuối cùng tôi cũng về tới nhà. Cả người mệt mỏi rã rời. Tôi uống chút nước ấm rồi lên giường ngủ một lúc. Ai ngờ tôi ngủ quá say, ngủ liền một mạch 10 tiếng. Khi tôi mở điện thoại, tôi phát hiện đã là sáng mùng 1 Tết, 9 giờ. Nhiệt độ đã giảm xuống trừ 52 độ C. Đây là mức thấp nhất trong lịch sử khu vực. Tôi lại sờ thử vào lò sưởi. Nó lạnh buốt. Hệ thống sưởi không còn hiệu quả nữa. Tôi vội vàng làm một tô mì ăn liền. Ăn cả mì lẫn nước dùng cho hết. Bụng tôi cảm thấy đỡ hơn một chút. Lấy điện thoại ra và nhận thấy sóng điện thoại có, lúc không. Tôi bắt đầu cảm thấy lo lắng. Cảm giác như đột ngột bị cắt đứt với thế giới thật không dễ chịu. May là điện vẫn còn, nhưng tôi không biết nó sẽ kéo dài được bao lâu. Nhìn vào điện thoại, tôi lờ đãng một lúc. Đột nhiên có tiếng gõ cửa. Người đến là cô từng bảo tôi đi dọn tuyết hôm trước.
Cô bảo tôi mỗi ngày phải kiểm tra nhiệt độ cơ thể của mọi người và tình trạng vật tư trong nhà. Nếu có gì cần, cứ nói ra. Nói đến vật tư, tôi cảm thấy có chút lo lắng trong lòng. Cô hỏi tôi tên và số người trong nhà. Tôi trả lời một cái tên. Chỉ có mình tôi thôi. Chỉ có mình à? Cô là người ngoài tỉnh à? Tôi bỗng cảm thấy hơi hối hận khi nói mình ở một mình. Nhà bạn còn bao nhiêu vật tư sinh hoạt? Tôi không nói thêm gì nữa. Trong tình huống thảm họa khắc nghiệt này, liệu nhân tính có thể chịu đựng được thử thách? Tôi không dám đánh cược vào nhân tính. Tôi còn một ít mì và vài nguyên liệu đơn giản. Chắc có thể duy trì được 3 đến 5 ngày. Được rồi, tôi hiểu rồi. Không sao, trời lạnh thôi mà. Cô gái đừng ra ngoài nhiều. Có chuyện gì thì xuống tìm tôi ở tầng 302. Cô ta đóng cửa, tôi giả vờ quay vào phòng ngủ. Đi vài bước trong phòng, rồi lại nhẹ nhàng nhìn qua mắt mèo. Một khuôn mặt lớn đột ngột xuất hiện trước mắt tôi. Tôi hoảng hồn suýt nữa thì ngã quỵ. Hoảng quá, tôi vội bịt miệng lại, không dám phát ra bất kỳ âm thanh nào. Lúc tôi nhìn qua khe cửa, là lúc cô quản lý tầng vẫn đứng trước cửa nhà tôi chưa đi. Cả người tôi cứng đờ. Tôi đứng yên khoảng 1 phút. Cuối cùng cô ấy quay đi và gõ cửa nhà hàng xóm. Tôi thở phào nhẹ nhõm một chút. Nhưng tôi biết không thể thiếu cảnh giác với người khác. Nói thật, với tôi, một người lao động sáng đi tối về, tôi thật sự không biết hàng xóm bên cạnh là ai. Giờ đây, tôi cảm thấy vô cùng bất an. Tôi phải chuẩn bị phòng vệ thôi. Thực ra nhà tôi chẳng có công cụ gì cả. Tôi chỉ có thể để dao bếp, bình chữa cháy và bột ớt lên trên tủ giày, để khi cần thiết có thể dễ dàng lấy ra. Mặc dù đã chuẩn bị, nhưng trong lòng tôi vẫn còn bất an. Tôi chỉ là một người bình thường, vẫn sợ hãi khi gặp phải chuyện không may. Sau một hồi suy nghĩ, tôi đẩy tủ quần áo vào phòng khách. Lúc này tôi mới cảm thấy yên tâm một chút. Những ngày tiếp theo, không có gì bất ngờ xảy ra. Chỉ có gia đình lo lắng gọi điện cho tôi. Họ gọi tôi vài lần. Nhưng trước khi tôi kịp thở phào, cơn ác mộng vẫn đến. Vào đêm mùng 6 Tết, ngày mà đáng lẽ mọi người phải quây quần bên nhau, khu của tôi mất điện. Ngay khoảnh khắc mất điện, tôi cảm thấy rõ rệt nhiệt độ xung quanh giảm xuống. Tôi ôm chặt túi sưởi và co mình trong túi ngủ. Trong tình huống đói lạnh tuyệt đối, túi sưởi chẳng còn tác dụng gì mấy. Cả căn phòng giống như một chiếc kho lạnh. Lúc đó, ngoài cửa vang lên những tiếng gõ cửa dồn dập. Trời lạnh quá. Tôi không muốn cử động chút nào. Vì vậy, tôi bỏ mặc. Một lúc sau, tiếng gõ cửa còn lớn hơn nữa lại vang lên. Lần này không phải cửa nhà tôi. Có thể là cửa nhà hàng xóm đối diện. Nhưng tiếng gõ có vẻ không đúng. Nó nghe giống như tiếng dùng vật nặng đập cửa. Một lúc sau, tôi bắt đầu nghĩ linh tinh. Lòng tôi trở nên vô cùng bất an. Tiếng gõ không ngừng. Tôi phải kiềm chế nỗi sợ trong lòng. Bước ra cửa để xem chuyện gì đang xảy ra. Tôi nhìn qua mắt mèo.